nguyện cho ngày tháng êm đềm như những sớm mai, nhưng như nhau nhàn chân. Xin mến chào tất cả các bác. Thì hôm nay xin giới thiệu tới các bác một bộ cấu hình. Lưu ý với các bác, bộ cấu hình này chưa bao gồm loa và nó sẽ gồm 3 thiết bị như trước mắt các bác cũng đã nhìn thấy. Đầu tiên đó là một con mic JBL VM500, một bộ mic có cảm biến gia tốc, có tự ngắt và có dò sóng sạch. Tiếp theo đó là những con vang lắc Agotic D5. Những con vang này thì rất dễ là tinh chỉnh và có sẵn phần mềm ở trong máy rồi, có bộ nhớ phần mềm trong máy và nó do Chipad sản xuất anh em nhé, do Chipad sản xuất. Độ bền của nó và độ hay của nó đã được khẳng định rất nhiều rồi, qua rất nhiều các bộ dàn, các bộ cấu hình mà em có lắp đặt cho các bác tận nhà, hoặc là có thể chuyển đi cho các bác setup trước khi gửi, thì các bác có thể thấy được những con vang D5 này của em được rất nhiều các bác tin dùng, giá cả thì rất là bình dân, với giá là 3.700.000 đồng, bảo hành cho anh em 1 năm, có cổng quang, có 8 cổng đầu ra và có 2 cổng vào bằng AUX để anh em có thể kết nối. Và tiếp theo đó là cục đẩy LA650. Với cục đẩy này, với công suất chuẩn của nó đưa ra đó là 650W trên một kênh. Với 650W trên một kênh thì anh em có thể chơi tốt những cặp bát 30 và những cặp bát 25 anh em nhé. Chơi trong phòng diện tích tầm khoảng 30m2 đổ lại, anh em có thể chơi rất là thoải mái. Một cặp bát 30 cộng một cặp bát 25 rất là ok đúng không ạ? Thì bộ cấu hình này thì bác nào có nhu cầu mua hàng thì em xin báo giá tới tất cả các bác. Mic JBL VM500 với giá 1.800.000, vang D5 với giá là 3.700.000, bảo hành 1 năm. Cục đẩy LA650 với giá 4.300.000 chưa gồm bao ship. Anh em muốn bao ship cục đẩy thêm cho em 200.000, em sẽ bao ship toàn quốc cho anh em. Giá rất là hợp lý và rất là phải chăng. Nếu như bao ship thì tổng 3 thiết bị này với giá là 10 triệu đồng anh em nhé, 10 triệu đồng tròn. Anh em gia đình đã có loa, đã có những đôi loa rồi thì anh em có thể tham khảo bộ cấu hình này. Đồng bộ mặt màu đen rất là đẹp đúng không ạ, và rất là sang trọng. Một con mic JBL VM500 có cảm biến gia tốc, cảm biến tự ngắt, có dò sóng sạch cho anh em, rất là ok đúng không ạ. Một con vang D5, anh em có thể nhìn thấy ở các công trình em lắp đặt, karaoke gia đình, phòng hát rất nhiều rồi, anh em sử dụng con này rất là dễ tinh chỉnh, có thể tinh chỉnh bằng tay hoặc anh em có thể tinh chỉnh bằng phần mềm máy tính rất đơn giản, mà không phải tìm, không phải suy nghĩ về con này nó có phần mềm hay không. Phần mềm đã được tích hợp trong bộ nhớ của máy rồi, anh em có thể gọi ra và kết nối với máy tính để tinh chỉnh thôi. Cục đẩy khỏe 650W một kênh, công suất chuẩn anh em nhé. Chạy mạch class 2H, tiếng rất sáng, có 2 vị xử lý cho 2 kênh riêng biệt. Và xin mời anh em cùng đeo tai nghe để thưởng thức chất âm của bộ cấu hình này. Em có phối ghép setup. Và lưu ý với anh em, đi kèm với con vang thì sẽ được tặng dây quang, dây Canon và sẽ có remote sẽ có khiển đi kèm. Anh em có thể tăng giảm được volume ở trên này, to nhỏ volume, rất là đơn giản và rất là dễ đúng không ạ? Có cài đặt trước cho anh em đó là 4 chế độ HKK, chế độ reverb, chế độ eco cộng reverb và có một chế độ dùng cho effect rời cho bàn mixer để anh em có thể lấy effect rời để kết nối. Rồi anh em nào có nhu cầu mua hàng liên hệ trực tiếp với em qua số điện thoại bên dưới. Anh em nhớ đăng ký kênh, nhấn chuông để những thông báo mới nhất và cùng đeo tai nghe để thẩm âm chất âm của bộ dàn này anh em nhé. Mẹ ơi, trên chiến, bằng mùa xuân con chẳng về nhà, thành bình chưa kịp thì vui cùng mẹ, lại đánh xa cách quê hương. Mẹ ơi, bao mùa xuân đến, bao lần con mong mỏi đầy về. Xuân xuân này con về quê tìm mẹ, thì mẹ giờ đã xa đi. Xuân xuân này con về mẹ ở đâu? Quê quê nghèo xuân buồn hết thắt tiếng. Còn đâu là tháng xưa thơ dài, giáo giáo thưa bên mẹ, ngồi kể chuyện tình xưa. Nguyện cho ngày tháng êm đềm như những sớm mai, nhưng như nhau nhàn chân quen, vẫn trong ngần mặt em
đang nhìn về anh. Và anh lại nhớ nhưng giờ em đứng chờ chồng một mình lặng lẽ ướt lạnh trong mơ vì anh. Tình yêu tìm thời nguyên vẹn sau đêm bão giờ giữa hoang tàn lá quên nơi vui đừng có em riêng chờ đợi anh. Oh.